Cái gì thế này? Vâng, lệch tầm khoảng 3 giây so với Seng. 3 giây so với Seng. Nhưng ACDan thì cũng rất nhiều trận mà Hồng Anh có thể ép đời với một bài mắc binh như Seng rồi. Mình nhớ một trận đấu mà cái thủ Hồng Anh ép đời như Seng, một trận đấu 27 dân cộng 1, anh ép đời là 10 không. Vâng, 10-19. À không phải. Hai bảy cộng 1 là bao nhiêu? 27 cộng 1 trận này chỉ có 8 15. Vâng, 28 dân bài này và bắt đầu cơ cấu ăn gỗ. Vâng, vẫn quyết định là cho dân ở ngoài ăn gỗ luôn tại chữ S đó. Thiết kế chữ S thứ 3. Rất đẹp. Rất đẹp nha. Vâng, vui lòng những anh em nào mà comment xem hai máy thì coi comment nhà game thủ nhá. Mà nếu có comment thì comment cho chuẩn. Vâng, nhà ngư ở mấy giờ? Vâng, đang đánh với Xe Long mà. Vâng, cảm ơn anh An đã gửi tặng 100 sao. Một bài đánh 28 dân. Bình tĩnh thôi. Bình tĩnh, tự tin chiến thắng. Vâng, tự tin thì Hồng Anh có thừa. Nhưng liệu rằng Hồng Anh có bình tĩnh hay không? Vâng, kèo đấu ACDan lên không bảng quân nhá. Đây là thể loại cuối cùng của ACDan rồi. Không có bảng quân. Mặc định hai thủ sẽ cầm AC và lại chỉ đánh cung R thôi. Như vậy là 19% dành cho Xe Long. Vâng, Hồng Anh ép đời ngang với Xe Long rồi nhá. Vâng, U33 dân như nhau, ép đời như nhau này, khét lẹt lẹt dành cho cả hai ông này luôn. Hai bài đều mắc, một bài 19, một bài 15%. Trận này là căng thẳng đây. 5 nhà BA nhưng gặp quân cẩn thận gặp quân kìa. Gặp quân cẩn thận tơn này. Vâng, một tơn thi đấu mà đội bạn nhà dưới 6 giờ rồi. Khả năng cao nhà dưới 6 giờ rồi. Vâng, đi một tơn quân rất sớm đến nhà Hồng Anh và tơn này cẩn thận Hồng Anh điều là tốt. 10 cung đờ đấu 5 cung đờ tơn này. 10 cung đờ đấu 5 cung đờ. Đội bạn đang chiếm dốc, Hồng Anh chấp dốc. Một cung đờ của game thủ Tiểu Ngư nằm xuống. Tỷ số là 2 cung đờ, 2-1 3-1. Vâng, như vậy là 3-3. Vâng, 3-4 rồi đấy, cẩn thận. Vâng, điều đờ cho chuẩn. Tơn này là đang là tỷ số là 4-3 dành cho game thủ Xe Long trong tơn điều đờ vừa rồi. Đang soi máu cung đờ và bắn. Vâng, liên tiếp là 2 cung đờ game thủ Xe Long phải làm xuống. Nhưng Hồng Anh cũng đang phải làm xuống những con cung đờ của mình. Điều đờ rất hay đến từ cả hai game thủ. Tiếp tục sóc thêm cung đờ. Tham ai là 48/52. Để ý xây những nhà BE của mình để cho đỡ bita. Bây giờ Xe Long đang đánh một thế công, còn Hồng Anh đang đưa về một thế thủ. Vâng, đánh ACDan ở một thế công là luôn luôn vẫn chưa biết được, phải ai điều đờ hay hơn cơ. Ruộng lương đang là đầy đủ dành cho game thủ Hồng Anh để có thể sẵn sàng sóc với 5 nhà 3 đều thừa bên cuối. Vâng, cảm giác Xe Long đang giết cung đờ ACDan tuyệt vời luôn. Hồng Anh đang điều đờ chưa bằng Xe Long tờ này. Và anh phải đưa về một thế thủ chết hơi nhiều quân trong những trận đấu R vừa rồi. Rất kinh khủng. Đồng để đây chờ tờ này. Bây giờ thì Hồng Anh phải làm một cách nào đấy đi. Vâng, vác dân ra không.
Đang bị game thủ xe long ép rồi. Vâng, điều R tiếp turn này. Một cung R chạy ngang và turn này Long đang không để ý giờ. Turn này Long đang không để ý giờ và dường như Long đang vơ quân từ nhà mình lên. Đang vơ quân từ nhà mình lên. Một turn chạy một con cung R rất hay. Nhưng turn bằng tiên tiếp theo lở ra mà có đỡ được không đây nhỉ? Vâng, turn này phải dẻo mới được đấy. Vâng, đỡ xong nhà nâng cấp chặt qua 2. Tự tin nâng cấp chặt qua 2 turn này sao? Turn sau anh sóc đều quân chưa? Vâng, hai bên đang điều thực sự là kinh điển. Vâng, turn này thì bây giờ thì vâng Hồng Anh mới là người vâng thủ được turn này 50/60. Nhưng đội bạn dồn thêm một turn quân tiếp theo lên. Và turn quân tiếp theo vẫn là 5 con dành cho xe long. Xe long đang ép A rất đều. Thủ xong turn này. Vâng, có một tình huống vẩy E không? Vâng, tăng thêm nhà BA chặt qua 2 đã được nâng xong. Như vậy là Hồng Anh thủ xong nhà. Không tin được. Mình nghĩ rằng trong turn ép quân vừa rồi thì Long đã ép cho Hồng Anh gần như là vâng, nếu mà để trần ra với số lượng quân đó Xe Long phải ép chết Hồng Anh. Phải ép chết Hồng Anh. Nhưng dường như trong turn điều R vừa rồi là Xe Long đang lơ là một chút nào đấy. Vâng, trong turn điều R làm cho Hồng Anh có thể thủ được nhà. Vâng, cung R Logic thực sự kinh khủng. Vâng, đội bạn đã bỏ laser rồi. Bỏ laser đến Xe Long rồi. Tăng 6 nhà BA dành cho game thủ Hồng Anh. 6 nhà BA. Vẫn đang điều R. Vâng, đang có một thế dàn quân đẹp. Vâng, đang đưa về một thế thủ. Xe Long vẫn đang ép cho Hồng Anh về một thế thủ. Và turn này vừa rồi là Xe Long bị tắc cung R. Anh làm xuống một vài cung R khá đáng tiếc của mình. Nhưng Xe Long tiếp tục dồn thêm những nhà BA của mình lên. Đang dồn lên rất đầu, vâng, rất đều nhà BA. Và Hồng Anh tiếp tục phải lui về thủ. Lui về thủ trong turn này. Hồng Anh thì có lợi thế là anh đang đứng ở gần nhà BA. Quân lở ra thi đấu luôn. Vẫn đang thủ được nhà. Tham ai là 58-68. Hai bên vẫn đang ép châu cùng R. Không biết số dân hiện tại là bên nào đang hơn. Vâng, toàn điều quân như này thì khả năng cao sẽ không có tay để vâng ra dân phát triển. Kene để bắt đường đi quân không? Đây rồi. Một cung R vâng, nhanh chóng phải nằm xuống cho turn đi cung R được coi là vâng đi cung R hàng dọc. Vâng, turn này thì trèo dốc. Turn này thì trèo dốc dành cho Hồng Anh rồi. Nhưng ở ngoài, vâng, bãi gỗ ở ngoài đang bị công vào. Một bãi gỗ mà mình nghĩ rằng không sớm thì muộn sẽ bị công rồi. Vâng, turn này thì sao nhỉ? Turn này thì sao nhỉ? Vâng, dồn thêm turn nữa lên. Và điều đò turn này mất turn dân ở ngoài. Nhưng bây giờ thì ăn được một vài cung của game của Xe Long. Vâng, có tình huống về E không? Hồng Anh đang hơi lười về E. Vâng, dồn lên nhà BA của Xe Long. Mà turn này về đỡ nhà. Nhưng turn cung ở nhà Xe Long thì vẫn chưa thể nào mà làm được gì Xe Long cả. Và có lẽ rằng tham ai thì hiện tại vẫn đang cân. Vâng, cẩn thận turn đi cung ở lối. Đang muốn truy sát turn hùng kia của game thủ Xe Long nhưng khả năng cao Xe Long sẽ dồn lên nhà BA của mình sau khi thấy mình đang truy sát turn của này. Vâng, dân vẫn đang được lở đều tại nhà chính. Vậy turn E trước nào. Ok. Turn này cố gắng bắt turn quân kia và turn cung đỏ nhà BA thủ dẻo là ok mà. Ok nhá, vẫn đang cân. Cố lên nào Hồng Anh ơi. Hồng Anh mọi người vẫn đang tin anh rất là nhiều. Tôi rất hồi hộp trong tình huống này. Đang có nhiều vị khán giả đang cho rằng cung đờ Xe Long đang có đầu máu. Khá hay. Vâng, bây giờ tự dưng nhìn thấy số quân của Hồng Anh bỗng dưng đông hơn này. Vâng, bỗng dưng số lượng cung đờ của Hồng Anh đông hơn. Rất khó hiểu. Bằng một cách nào đấy thì cung đờ của Hồng Anh đang đông hơn từ này. Bây giờ thì là cân khi mà đang đấu quần này mặt nhà BA của game của Xe Long. Xe Long lở ra thêm những con tường của sau. Vâng, từ này mình dồn thêm được 5 con cung đờ nữa. Xe Long đang có 2 đạo quân đứng 2 hướng. Còn với Hồng Anh thì một đạo quân anh đứng bắn cả 2 đạo. Nhưng bây giờ phải lui thôi. Bây giờ phải lui. Vẫn chưa công được. Vâng, ở nhà dân đang ra nhiều. Có tìm một hướng khác để móc nhà Xe Long không? Nhà Xe Long chưa biết có đẹp bằng nhà Hồng Anh hay không. Nhưng mà Xe Long là người đánh thủ, vâng, đánh công từ đầu. Chính vậy thì bây giờ Hồng Anh bắt đầu mới đi quân được. Bắt đầu mới tách được một đạo quân đi sát với bản đồ hướng lên bằng vị trí 3 giờ. Tham ai là 71/84.
Đây rồi. Ui, như vậy là nhà xe Long